Khuya nay, còn lại của ngày Chủ nhật. Chủ nhật, ngày của bình an, ngày của cầu nguyện. Tôi vào bài nhạc của Trịnh Công Sơn, lời nhạc thảm thiết cho những ngày chiến tranh ở quê hương Việt Nam. Lúc đó tôi còn bé thơ. Trong ký ức của tôi vẫn còn niềm sợ hãi của chiến tranh. Tôi sống tại Sài Gòn. Trẻ thơ, vết chân của tôi, trước mặt tôi là những xác người nằm chất chồng trên nhau. Và những tiếng bom đạn, những quả bom thả xuống dân làng của tôi, trước mắt của tôi. Tôi mãi mãi vẫn ghi nhớ trong ký ức tuổi thơ. Tôi rất là sợ chiến tranh. Còn ở đây, tôi luôn cầu nguyện đất nước quê hương của tôi không bao giờ có chiến tranh nữa, để cho người dân của chúng tôi, để cho xóm làng của nơi tôi mãi có cuộc sống an bình, sự đầm ấm, sự hạnh phúc trên quê hương của tôi. Qua bài của Trịnh Công Sơn hát trên những xác người, qua tiếng hát của chị Khánh Ly, tôi rất yêu quý chị Khánh Ly và xin được phép hát cùng với chị nơi này bài nhạc của Trịnh Công Sơn hát trên những xác người vào đêm nay nơi đây. Cảm ơn tác giả Trịnh Công Sơn cũng như cảm ơn chị ca sĩ Khánh Ly nơi hải ngoại. Xác người nằm trôi sông phơi trên ruộng đồng, trên nóc nhà thành phố, trên những đường quanh co. Xác người nằm bơ vơ dưới mái hiên chùa, trong dãy đường thành phố, trên thềm nhà hoan vu. Mùa xuân ơi, sáng hương thơm cho đất ruộng cày. Việt Nam ơi, sáng thêm ơi cho đất ngày mai. Đường đi tới dù trông gai, thì quanh đây đã có người. Xác người nằm quanh đây trong mưa lạnh này. Bên xác người già yêu có xác còn thơ ngây. Xác nào là em tôi dưới hố hầm này, trong những vùng lửa cháy, bên những vòng ngô khoai. Xác người nằm trôi sông phơi trên ruộng đồng, trên nóc nhà thành phố, trên những đường quanh co. Xác người nằm bơ vơ dưới mái hiên chùa, trong
giao đường thành phố, trên thềm nhà hoan vũ. Mùa xuân ơi rát hương thơm cho đất ruộng cày, Việt Nam ơi rát thêm ơi cho đất ngày mai. Đường đi tới dù trong gai thì quanh đây đã có người. Rát người nằm quanh đây trong mưa lạnh này, bên rát người già yêu có sắc còn thơ ngây. Sát nào là em tôi dưới hố hầm này, trong những vùng lửa cháy bên những vòng ngô. Xin cảm ơn ca sĩ Khánh Ly ở nơi đây.